Chào các bạn, mình là Công Nhân. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn chiếc máy cắt sắt GQ50. GQ50 theo cái tem đeo nhà sản xuất này, hợp Trung Quốc. GQ50 như vậy nhé. GQ50 công suất 4kW này. Điện áp 380V. Nấu điện máy GQ50 là loại máy rẻ, máy rất rẻ. Trọng lượng của nó có thể lên đến, theo catalog của nhà sản xuất là 500 bao nhiêu cân đấy, khoảng 560 cân, nhưng mà chắc nó chỉ được trên 400 cân. Nhưng mà với cái giá thành như thế thì coi như cũng bán sắt lấy tiền, cũng không phải là bán công nghệ, bán thiết bị, bán coi như bán sắt lấy tiền. Động cơ 4kW. Điện 3 pha nhé. Cái này GQ50 điện 3 pha, không có điện 1 pha. Các bạn lưu ý nhé, khi các bạn chạy các bạn phải đổ dầu ở đây nhé. Đây là vị trí đổ dầu. Đổ dầu là các bạn đổ vào tầm khoảng 10 lít đến 12 lít. Dầu cầu thì tốt, mà không thì dầu nhớt loãng thì nó sẽ bị mất nhiều thời gian, nó sẽ nhanh hao dầu, còn dầu cầu thì nó đỡ hao dầu. Giờ mình sẽ thử máy cho các bạn xem nhé. Nó đóng vào đây nhé. Đóng rồi. Bật át này. Bật át đây các bạn nhé. Máy chạy rất êm. GQ50 chưa có dầu nên là nó hơi kêu. Mình thử màu sắc nhé. Rồi, quá kinh khủng. Xem nào. Cái này cắt hơi chéo á. Nó chưa có dầu nên nó hơi nặng tải. Đây, lát cắt đây. Đây thép 30. Thép 32, này thép 32. Thép 32 đấy. 32. Cắt ngọt, đấy là cắt chéo đấy nhá, chứ không phải cắt thẳng đâu. Thì mỗi cái màu nó đen tuyền, nhìn nó hơi màu đen thì nhìn cứng cáp. Nhưng tất cả những cái máy như cái máy mài sàn hay cái máy này đều người ta đúc bằng gang, nên là khi mình vận chuyển nó sẽ hay bị va đập. Đúc bằng gang và người ta bả matit rồi nhé, không phải là máy cũ đâu, các bạn lưu ý như này. Đúc bằng gang và bả matit, tất cả các cái máy của Trung Quốc mà xuất khẩu đều là như thế này. Mình cũng lưu ý với các bạn nhé, là cái này là máy mới, nhưng mà riêng cái động cơ kìa, động cơ là rất mới, nhưng mà nhiều nhà sản xuất là người ta sẽ lắp động cơ cũ, nên là các bạn cũng có lưu ý vì là cái máy rẻ nó như thế. Còn nếu như là máy xuất châu Âu thì gần như mình cũng chưa thấy người ta lắp động cơ cũ lần nào cả. Còn cái máy mà xuất về Việt Nam mà các bạn cứ đánh hàng rẻ về là kiểu gì kiểu cũng lắp động cơ cũ. Cái vị trí này là vị trí mà sửa đây. Các bạn cũng không nên gọi thợ làm gì cả. Nếu như một khi mà các bạn cảm giác như là cái cò nó bị đứt ấy, tức là máy nó chạy ra chạy vào liên tục ấy, tức là lúc đấy cái cò trong máy nó bị đứt, các bạn tháo 4 con ốc này ra, móc lại cái dây cò,
cái dây lò xo cỏ, hoặc là các bạn sử dụng cái máy hàn của bạn hàn trực tiếp cái cỏ vào đấy là xong. Các bạn lưu ý đủ điện nhé. Trong cái quá trình cắt thì các bạn nên lắp cái bảo vệ dây Coroa. Và cái bảo vệ dây Coroa này của mình nó đang bị thất lạc, mình chưa tìm thấy cái bảo vệ dây Coroa. Tí nữa đi giao cho khách thì phải tìm cái bảo vệ dây Coroa. Cái sản phẩm máy cắt GQ50 đang được bán ở nhà anh Luận Chị Hằng, điện thoại anh Luận 0984 72 29 29, số chị Hằng là 0983 531 168. Mọi chi tiết về cái máy cắt GQ40, GQ50, GQ60 thì các bạn có thể liên hệ với anh Luận Chị Hằng để cái giá tốt nhất cũng như là cái chế độ hậu mái tốt nhất về cái máy này. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn hãy đăng ký kênh, các bạn hãy like cái video máy cắt sắt GQ50 đến với cả nhiều người nhất là anh em thợ, để mọi người có cái thông tin về cái máy này và tìm mua hàng một cách nhanh nhất. Xin cảm ơn các bạn. Chúc các bạn